Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Tại cơ quan công an, bước đầu nữ hiệu trưởng Hà Thị Thắm đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Thắm khai tiện tay trộm cắp xe máy của giáo viên trong trường. Ngày 28 tháng 2, trao đổi với phóng viên báo Người đưa tin, lãnh đạo Công an huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho hay, cơ quan cảnh sát điều tra đang trong quá trình đấu tranh, hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng Hà Thị Thắm, sinh năm 1990, trú tại thôn Đình Tràng, phường Lam Hạ, thành phố. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, về hành vi trộm cắp tài sản, trường mầm non nơi xảy ra sự việc. Qua đấu tranh, chúng tôi nhận định Hà Thị Thắm là đối tượng cơ hội, nảy sinh lòng tham dẫn đến hành vi phạm tội. Gọng độc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Điểm trông giữ trẻ này đang trong quá trình hoàn thiện thủ tục để hoạt động. Vụ án được chúng tôi thụ lý dựa trên việc trình báo của nạn nhân Đào Thị Hát. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Sinh năm 1994, trú tại xóm 10, xã Đại Cương, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam. Chị Hát là giáo viên tại cơ sở giáo dục mầm non Happy Kids, có địa chỉ tại khu đô thị mới Đồng Văn, thị trấn Đồng Văn, huyện Duy Tiên, do Hà Thị Thắm đứng danh hiệu trưởng. Quan điểm của chị Hát trong vụ việc này là xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật. Lãnh đạo Công an huyện Duy Tiên thông tin, gọng độc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Gọng độc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Tại địa phương nơi đối tượng Hà Thị Thắm cư trú, ông Đặng Tiến Lục, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Lam Hạ cho biết, Hà Thị Thắm nguyên quán tại tỉnh Nghệ An. Gọng độc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Đối tượng trước đó đã từng có một đời chồng. Thắm về phường Lam Hạ lấy chồng và sinh sống khoảng 2 năm nay. Vẫn theo ông Lục, trước khi phạm tội, Thắm chưa có tiền án, tiền sự. Qua dư luận, địa phương nắm sơ qua Thắm có nợ nần tương đối nhiều. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Gọng độc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Trước đó, như báo Người đưa tin đã đưa, đối tượng Hà Thị Thắm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Duy Tiên bắt khẩn cấp về hành vi trộm cắp tài sản. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vào khoảng 13 giờ ngày 23 tháng 1, Thắm phát hiện và lấy trộm chìa khóa xe mô tô của chị Đào Thị Hát. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Là giáo viên trong trường, nhãn hiệu Honda Lead, mang biển kiểm soát 90B2 335.33 để tại bệ cầu thang tầng 1. Sau đó Thắm đã ra xe mở khóa và điều khiển xe của chị Hà đến quán cầm đồ của ông Nguyễn Văn Tịnh, sinh năm 1952, trú tại thôn Trịnh, xã Duy Minh, huyện Duy Tiên, cầm cố lấy 23 triệu đồng. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Số tiền cầm cố được, Thắm đã tiêu xài hết 20 triệu đồng. Dựng ra lý do xe mô tô của chị Hà bị kẻ xấu lẻn vào trộm cắp, Thắm đưa cho chị Hà 3 triệu đồng với danh nghĩa nhà trường hỗ trợ cho chị Hà để mua xe khác. Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Duy Tiên tiến hành điều tra, làm rõ. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng.